Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món xôi mặn của nhà Diễm. Nhà Diễm thì nấu xôi mặn rất là đơn giản và nhanh, không cần phải ngâm nếp gì hết, mà xôi khi nấu xong á, hạt xôi bóng dẻo nè, và đặc biệt là để nguội vẫn rất là mềm luôn. Thì cách nấu như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món xôi mặn với Diễm nha. Nếp để dùng nấu xôi á, mình có thể dùng nếp hạt tròn hay là nếp hạt dài đều được. Đây là cái túi nếp mà Diễm dùng nè. Dưới cái công thức này á, thì Diễm dùng 500g nếp. Bây giờ mình sẽ mang cái phần nếp đi mình vo rửa cho sạch. Thì Diễm sẽ xả nước á, không nóng cũng không lạnh, và mình vo khoảng từ 2 tới 3 lần ha. Sau khi vo sạch xong á, thì mình sẽ cho nước vào mình ngâm ít thôi, chỉ cần 30 phút. Nước cũng ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh. Bây giờ để nếp ngâm ở đây, mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu để mình ăn kèm. Thì để đỡ ngán hơn đó, mình có thể làm thêm đồ chua ha. Diễm sử dụng dưa leo và cà rốt. Thì Diễm dùng nửa củ dưa leo á, là 150g, mình cắt ra thành từng lát như vậy. Cà rốt á, thì Diễm cũng dùng nửa củ là 50g. Và khi mình cắt á, thì miếng cà rốt á, mình chỉ cắt bằng 1/3 cái độ dày của miếng dưa leo thôi, tại cà rốt nó cứng hơn đó. Diễm cho thêm 1/5 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường là 15g á, 1 muỗng canh giấm này thì Diễm dùng giấm 7%. Và mình trộn cái hỗn hợp này lên cho thật là đều ha. Mình để nó nghỉ khoảng 30 phút là mình được cái phần đồ chua ăn chung cho nó đỡ ngán rất là ngon. Tiếp theo Diễm có 50g tôm khô. Thì tôm khô mình nên chọn tôm mà loại to ngon á, thì xôi sẽ ngon. Diễm ngâm nước nóng nha, nước sôi vừa nấu xong á, Diễm cho vào đây ngâm 15 phút là được. Về lạp xưởng á, thì tùy mình thích nhiều hay ít. Diễm dùng ở đây 2 cái cây này thì Diễm cân được khoảng 100g. Và lạp xưởng này á, mình sẽ cắt ra thành từng cái khoanh ha. Cái độ dày nó khoảng cỡ từ 1 cho tới 2mm là được. Hoặc là mình cũng có thể cắt đôi cây lạp xưởng để mình cắt thì nó sẽ nhỏ hơn, tùy mình nha. Ở đây Diễm có 20g hành lá. Cái này Diễm sử dụng hành bên đây nên nó hơi to, vì vậy mình cắt cho nó nhỏ bớt ha. Còn nếu hành lá Việt Nam thì mình chỉ cần cắt nhuyễn ra là được. Để khi xào lạp xưởng và tôm khô nó thơm hơn thì Diễm có 3 cái tép tỏi. Và mình đập dập 3 tép tỏi này, mình bỏ cái phần vỏ đi. Tôm khô sau khi ngâm được 15 phút rồi đó thì Diễm đổ nước ra cho thiệt là ráo. Mình để ở đây. Bây giờ mình quay trở lại với nếp. Nếp sau 30 phút á, thì mình sẽ đổ ra cho thiệt là ráo nước nha. Tại mình đông cái lượng nước vào cho chính xác thì mình nấu xôi nó chuẩn hơn. Để ở đây, mình nên dở lên như vậy nè, nghiêng thì nước nó sẽ chảy ra. Trong thời gian này á, thì Diễm đi chuẩn bị cái xửng hấp. Diễm dùng cái xửng hấp tre, cái đường kính là 28cm, và Diễm lót một tờ giấy nướng bánh có cắt lỗ nhỏ như vậy nè, rất là tiện. Còn mình cũng có thể sử dụng vải mỏng nha. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm sẽ cho cái phần nếp mình đã để ráo nước vào. Tiếp theo là 5g muối thì nó 1 muỗng cà phê đầy á. Tiếp theo Diễm có 300ml nước. Và bây giờ á, mình bật lửa lên, mình để cái lửa lớn ha, và mình sẽ xào cho nước nó rút vào trong hết cái hạt nếp đó. Thì cũng tùy cái nếp cũ hay là nếp mới. Nếu mà nếp cũ á, thì mình sẽ dùng cái lượng nước nó nhiều hơn tí xíu, thì chênh lệch khoảng chừng 10 cho tới 20ml à. Mình sẽ xào cho tới khi mà mình thấy cái nếp bắt đầu nó sôi lên như vậy. Mình không hạ lửa ha, tại vì Diễm cũng đã thử nhiều lần rồi. Diễm thấy mình cứ để nguyên cái lửa lớn như vậy và mình xào thiệt là đều tay. Lúc này thì có thể nếp nó hơi dính với bên dưới cái chảo đó, nhưng mà mình cứ đảo đều thôi, cho nước nó rút hết vào trong cái hạt nếp. Và tới khi mình thấy khói á, nó bốc lên rất là nhiều luôn. Hạt nếp lúc này á, nó khô, nó ráo, nó chín gần như là hơn 50% luôn đó. Đó, mình nhìn kỹ mình thấy như vậy, không còn nước nữa và nó ráo nha. Đảo sơ và mình nhắc khỏi bếp liền. Mình sẽ cho cái nếp này á, vào trong cái xửng hấp và mình mang đi hấp luôn. Trong lúc đó thì mình nên chuẩn bị sẵn một cái nồi nước sôi trên bếp ha. Mình dàn nếp ra cho nó đều hết cái xửng hấp, và mình tạo thành những cái rãnh đó để hơi nước nó tỏa lên đều, nếp nó chín đều hơn. Nước thật là sôi á, thì mình cho cái xửng nếp lên mình hấp.
Và tại vì mình xào với cái lửa lớn á, nếp cũng đã chín rất là nhiều. Vì vậy mình sẽ hấp ở cái lửa trung bình ha, giữ cho nước nó sôi. Trong vòng 15 phút là nếp chín ngon. Trong thời gian này mình đi xào tôm khô và lạp xưởng. Lấy một cái chảo đó, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Mình cho phần tỏi hồi nãy mình đã đập dập vào luôn. Và bật lửa lớn á, mình sẽ khử cái dầu ha. Mình khử với tỏi như vậy thì Diễm thấy cái lạp xưởng và tôm khô nó rất là thơm. Khi mình thấy thiệt là thơm á, thì mình cho lạp xưởng vào. Mình cũng giữ cái lửa lớn và mình đảo thiệt là đều tay khoảng chừng 1 phút ha. Mình thấy lạp xưởng nó rất là thơm và giống như nó chuyển sang cái màu trong màu bóng á, mỡ đó, nó đã nóng. Thì lúc này á, mình cho tôm khô vào. Cho tôm khô á, thì mình cũng để cái lửa lớn và mình đảo thiệt là đều tay cho tôm khô nó săn lại. Tôm khô mình có ngâm nước rồi đó, vì vậy mình xào vì nó vừa thơm mà nó cũng không có bị quá cứng. Mình đảo khoảng 1 phút, mình thấy thiệt là thơm rồi đó, thì mình cho hành lá vào. Và cho hành lá đó thì mình cũng giữ cái lửa lớn và mình đảo đều tay khoảng từ 15 tới 20 giây là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có xào lâu quá thì hành nó sẽ không còn giữ được màu xanh. Nhắc khỏi bếp á, thì mình đảo sơ và mình tìm 3 cái tép tỏi hồi nãy mình cho vào đó, mình gấp ra nha. Để tí xíu nữa mình cho cái hỗn hợp này vào lại trong xôi đó. Để cho thơm hơn nữa thì Diễm cho thêm tiêu 1/4 muỗng cà phê. Nếu mà mình thích ăn cay thơm hơn nữa thì mình cho thêm. Đảo đều rồi bây giờ mình kiểm tra cái sửng sôi ở trên bếp. Thì sau 15 phút á, Diễm mở ra, Diễm kiểm tra, Diễm thấy là xôi nó đã chín rất là ngon luôn. Mình dở bên dưới thì nó chín mềm hơn bên trên tí xíu. Mình có thể ăn thử nha. Khi ăn thử thì mình nên ăn thử cái hạt nếp ở bên trên á, nó chín dẻo là nguyên cái sửng xôi của mình đã đạt. Nhắc khỏi bếp á, thì Diễm sẽ lấy cái hỗn hợp tôm khô và lạp xưởng mình vừa xào xong đó, mình cho vào luôn. Còn nếu mà mình kinh doanh á, hay là mình không có ăn liền á, thì mình có thể để riêng ha. Nhưng mà Diễm thấy mình nên trộn chung vào như vậy. Tại vì lúc mà mình xào á, cái dầu nè, rồi cái mùi vị trong lạp xưởng tôm khô nó ra á, mình trộn chung vào đây làm cho cái xôi á, nó thơm hơn và nó cũng đậm đà hơn nữa. Mình có thể dùng chỉ xôi lạp xưởng tôm khô như vậy thôi, hoặc là để cho đầy đủ hơn, hấp dẫn hơn nữa thì mình ăn chung với lại chà bông. Chà bông gà hay chà bông heo đều được, và chả lụa nè, và xá xíu. Chả lụa đó thì Diễm thấy mình ăn chả lụa bình thường, chả quế hay là chả mỡ đều ngon. Cái công thức thì Diễm để ở phần miêu tả video nha. Múc xôi ra đó thì mình sẽ cho thêm chà bông lên trên nè. Có chà bông á, làm tăng thêm cái vị mặn á, đậm đà hơn cho xôi. Mình cũng có thể ăn thêm chung với lại pate nữa nha. Rồi mình cho chả nè. Tiếp theo là xá xíu. Và mình sẽ rắc thêm tí xíu hành phi lên nữa cho cái xôi á, nó thơm và nó có thêm độ giòn. Nếu mà mình thích ăn đậm đà hơn mình cho tí xíu nước tương thôi ha. Cái này là nước tương mình dùng để chấm nên là nó rất là nhạt. Rồi mình cho thêm đồ chua. Xôi này á, Diễm thấy mình ăn nóng hay ăn nguội đều ngon. Nếu mà mình đi picnic hay đi chơi đó, mình có thể nấu sẵn đem theo rất là tiện. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được xôi mặn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.